Xin kính chào quý vị và các bạn. Rất vui lại được gặp lại quý vị và các bạn trong video này. Tôi là Hiếu, là chủ tịch tập đoàn DV. Hôm nay rất là vui được dẫn các bạn đi coi một cái nhà máy xẻ gỗ cao su. Đây là một nhà máy mà chúng tôi khai thác gỗ từ các cái nông trường cao su của Tập đoàn Cao su Việt Nam, đưa cái gỗ cao su về để xẻ và làm cái sản phẩm xuất khẩu. Xin mời quý vị và các bạn lại cùng đi theo tôi để tôi giới thiệu sơ bộ về nhà máy. Hiện tại chúng tôi đang đứng tại một nông trường cao su của tỉnh Đồng Nai, Việt Nam. Tại đây chúng tôi đang khai thác 6.000 hecta cao su hết tuổi và dự kiến sẽ thu về được khoảng 240.000 mét khối đến 300.000 mét khối gỗ xẻ và một lượng lớn củi băm từ cây cao su. Chúng ta sẽ cùng xem công đoạn đốn hạ một cây cao su nha quý vị. Đây là công đoạn những người công nhân đang tiến hành đốn hạ các cây cao su và cưa nhỏ để vận chuyển về nhà máy. Thông thường thì cây cao su ở độ tuổi từ 25 năm tuổi đến 30 năm tuổi là chúng ta phải chặt bỏ và tái trồng vì năng suất khai thác mổ đã giảm đi rất là nhiều. Đây chính là một nguồn thu về gỗ công nghiệp rất là lớn. Cây cao su sẽ được đốn hạ theo hàng, sau đó sẽ được cưa từng khúc có chiều dài từ 400 đến 1 mét, đồng thời sẽ được phân loại thành hai loại chính là gỗ bao bì phục vụ cho nhà máy xẻ gỗ và một loại khác là củi để băm ra phục vụ làm nhiên liệu đốt cho các nồi hơi. Cây cao su sẽ được cắt ngắn khoảng 1 mét nếu thân cây cao su thẳng. Nếu gặp các cành hoặc là đoạn cong thì người công nhân sẽ cắt ngắn hơn và theo thực trạng thực tế của cây cao su. Sau đó sẽ được phân loại và vận chuyển về nhà máy để phục vụ công đoạn sản xuất tiếp theo. Đây là khu vực cưa xẻ gỗ bao bì để loại bỏ cái phần vỏ phía ngoài. Gỗ sau khi xẻ sẽ được sắp xếp gọn gàng và chuyển đến khu vực xử lý tiếp theo. Để có được sản phẩm gỗ cao su đảm bảo chất lượng, chúng tôi tiến hành xử lý loại bỏ các khuyết tật, xử lý loại bỏ các mắt xoắn, mắt đen, loại bỏ các cây xấu, cây kém chất lượng, vân vân. Đây là công đoạn lựa chọn và xử lý phôi gỗ. Phôi gỗ sau khi xử lý sẽ được phân chia thành các loại theo tiêu chuẩn riêng như về độ dài ngắn khác nhau, độ dày mỏng khác nhau và xếp vào xe chuyên dụng. Sau đó chúng sẽ được đưa đến cái khu vực tẩm hóa chất. Lúc này các thanh gỗ cao su sẽ được đưa vào các bồn tẩm hóa chất để xử lý chống mối mọt cho sản phẩm và tăng cái thời gian bảo quản sản phẩm. Đây là bồn tẩm hóa chất. Đối với các phôi tẩm hóa chất xong mà chưa kịp đưa vào lò sấy sẽ được đem đi phơi nắng để chờ sấy. Đây là hệ thống phòng sấy gỗ. Tại đây gỗ sẽ được sấy về độ ẩm từ 8% đến 12% và sẽ được kiểm tra độ ẩm trước khi đưa ra khỏi phòng sấy. Gỗ sau khi hoàn thiện quá trình sấy sẽ được đưa qua một cái khâu kiểm tra nữa để loại bỏ các khuyết tật, lỗi trước khi đóng kiện và đưa vào kho bảo quản. Còn đối với phần củi đòn, củi cành là cái loại củi mà không làm được cái gỗ xẻ thì sẽ được đưa vào các máy băm để băm làm nhiên liệu đốt cung cấp cho các nồi hơi. Phần gỗ thừa từ quá trình xẻ gỗ và phần gỗ bị lỗi từ quá trình sản xuất cũng được đưa vào các máy băm để chế biến làm nhiên liệu đốt cho các nồi hơi trong các dự án bán hơi của tập đoàn DV. Trên đây là toàn bộ quy trình về một nhà máy xẻ gỗ cao su của chúng tôi. Với kinh nghiệm trên 15 năm, chúng tôi cam kết sẽ cung cấp cho quý vị một cái sản phẩm có chất lượng tốt nhất và với giá thành phù hợp. Mọi chi tiết xin vui lòng liên hệ với tôi theo hotline 0942 488 818. Xin chân thành cảm ơn.